Để làm được cây rìu mặt trời của Ekanos thì đầu tiên anh phải lấy cục kim loại bỏ vào lò nung đã. Khi đã nóng đỏ rồi thì lấy ra đập cho nó dài và giống như cái lưỡi rìu. Sau đó anh đem đi mài gọn, mài sạch, rồi mài bén, làm cứng. Kế ấy lấy cục kim loại khác nung và đập tạo thành những mũi nhọn cạnh rìu, rồi đem đi mài bén luôn. Định hình và cắt các miếng kim loại, đập cong để tạo thành cái cổ rìu. Cũng nung và đập cục kim loại khác làm những mũi nhọn, để thanh kim loại uốn cong làm phần tay cầm. Gắn tất cả chúng vô là anh có được một tuyệt phẩm nha.